Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để hướng dẫn các bạn sửa chữa một cái bo mạch của cái máy điều hòa Daikin Mono. Hiện tượng của em nó là không nghe lời chủ. Cái lúc đang nóng thì chủ cầm điều khiển bật và nó không nghe lời và nó đã không chạy. Thế là ông chủ ông ấy bực mình quá và ông đã gọi thợ đến sửa. Và nhân tiện đây mình sẽ làm video clip để hướng dẫn các bạn sửa chữa cái ban bệnh là máy không nghe lời chủ, bật nó không chạy. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành cấp điện cho nó và kiểm tra xem là nó hư hỏng như nào các bạn nhé. Ok, mình đã cấp nguồn. Đây, được hiện đây, chúng ta sẽ thử xem. Máy không chạy. Ta bấm phím auto xem sao. Đây, phím auto hụt này. Auto cũng không chạy các bạn nhé. Tháo ra xem. Phím chạy tự động cũng không chạy các bạn nhé. Rồi, tự động không chạy. Khiển không nhận. Rồi, thì việc đầu tiên thì để kiểm tra sửa chữa thì trước tiên một cái máy mà nó bị căn bệnh nó không chạy như này thì chắc chắn là việc đầu tiên anh em ta phải kiểm tra đó là gì? Chúng ta phải kiểm tra ngay khiển xem cái khiển còn gì, còn lên được màn hình như này không, và còn gì, còn phát ra được cái gì? Còn phát ra được cái đây, mình hơi cái này nó hơi sáng các bạn nhé. Đây, mình che chỗ tối cho các bạn xem. Rồi, như vậy khiển vẫn tốt các bạn nhé. Rồi, bước tiếp theo là chúng ta sẽ đo nguồn. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta đo một cái nguồn nhanh nhất khi chúng ta còn chưa tháo mạch điện ra. Ở nhà khách khi chúng ta chưa tháo mạch điện ra thì để kiểm tra xem hư hỏng là gì, tại điều khiển hay tại khối nguồn, thì chúng ta sẽ đo ngay cái nguồn cấp. Chúng ta sẽ đo ngay nguồn cấp tại mắt nhận này. Mắt nhận có nguồn thì chắc chắn vi xử lý sẽ có nguồn. Hai cái này được cấp nguồn cùng nhau. Chính vì thế mà các bạn đo ngay mắt nhận là cái vị trí mà chúng ta dễ tháo nhất, ngay bên ngoài. Thì các bạn để ý để xác định nó hư hỏng bo mạch hay là hư hỏng khiển thì chúng ta đo ở đây là nhanh nhất. Chúng ta sẽ phát hiện ra là gì, nếu có nguồn cấp ở tại đây mà chúng ta bấm không lên là chắc chắn hỏng bo mạch. Còn nếu không có thì chắc chắn là gì, có điện mà không chạy thì một là hỏng khiển, hai là hỏng bo mạch. Thì cái lúc đó nó hỏng sâu hơn, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra từng cái một. Thì các bạn sẽ đo ngay vào con tụ hóa lọc nguồn ngay tại mắt nhận này. Các bạn để ý tụ hóa lọc nguồn thì các bạn đo vào ngay chân tụ nếu có điện áp. Đây, các bạn để ý đồng hồ này. Đó, mình đo vào đồng hồ vẫn có 5V các bạn nhé. Vẫn có 5V mà chúng ta bấm phím bấm là gì, nó không chạy. Chúng ta bấm điều khiển nó không chạy. Rồi, sau đây mình sẽ rút điện ra. Rồi, chúng ta sẽ tháo mạch điện ra. Rồi, để tiếp tục kiểm tra sửa chữa thì chúng ta sẽ lại gì? Chúng ta sẽ lại cấp nguồn vào. Chúng ta sẽ lại cấp nguồn cho mạch điện. Rồi. Đầu tiên chúng ta sẽ gì? Đầu tiên chúng ta sẽ đo lại nguồn cấp một lần nữa. Đối với bệnh mất nguồn, bước đầu tiên chúng ta phải đo nguồn cấp xem là nguồn thứ cấp đã có chưa. Chúng ta đo nguồn 12V trước. Rồi, có 13V các bạn nhá. Rồi, chúng ta sẽ đo cái nguồn 7V của nó. Nguồn 7V để ổn áp 5V. Được hơn 8V. Hơn 8V các bạn nhá. Rồi, cái nguồn 8V này thì nó sẽ được gì? Nguồn 8V này nó sẽ đi qua cái nguồn 8V này người ta sẽ đi qua cái bảo vệ nhiệt ở cái cầu đấu này. Chúng ta sẽ đi qua bảo vệ nhiệt tại cầu đấu, tại rắc này, đồng thời là đi qua cái cầu chì này, đi qua cái linh kiện cầu chì này, rồi sẽ gì, sẽ cấp vào chân 1 của IC7805. Đây, cấp vào chân, đi qua cầu chì và cấp vào chân 1 của IC7805 thì chúng ta sẽ đo. Đây
đây là nguồn vào này, đây nguồn ra này, nguồn vào này, nguồn vào là hơn 8V này, nguồn ra là gì, có đủ 5V này. Rồi như vậy là gì, bước đầu tiên chúng ta đo là gì, nguồn cấp là ok, 12V, 8V, 5V là đều ok hết. Rồi nhưng mà mạch điện vẫn gì, không lên nguồn, chúng ta bấm này. Rồi bước tiếp theo như mình đã hướng dẫn các bạn thì chúng ta sẽ kiểm tra lần lượt theo từng cái bước. Nếu bạn nào vào sau mà chúng ta chưa nắm được cái quy trình thì các bạn hãy theo dõi các cái video clip mình hướng dẫn các bạn sửa chữa các ban bệnh không lên nguồn, để chúng ta nắm được cái gì, cái quy trình và cái quy trình cụ thể để chúng ta khám chữa một cái căn bệnh mất nguồn của bất kỳ một cái mạch điện nào, chứ không phải chúng ta sửa chữa theo thói quen là chúng ta cứ bập vào một cái là chúng ta sửa. Một là gì, không có nguồn là thay ngay thạch anh dao động, hay là chúng ta thay ngay IC nguồn, hay là gì đấy, mà chúng ta cần phải là gì, nắm được quy trình, chúng ta kiểm tra, chúng ta sửa chữa, chúng ta khám xem nó như thế nào thì là hư hỏng IC nguồn, thì chúng ta sẽ tập trung vào sửa chữa và khám vùng liên quan đến IC nguồn, và như thế nào thì chúng ta sửa chữa liên quan đến thạch anh dao động, và như thế nào là cái vấn đề sửa chữa liên quan đến các tín hiệu khác. Thế thì cái quy trình này thì mình đã chia sẻ cho các bạn ở các video clip trước của mình. Bạn nào vào sau mà chưa nắm được thì chúng ta tham khảo các video clip trước, mình không nói lại nữa, thì mình sẽ sửa chữa luôn, và từng bước một các bạn cứ học hỏi dần và làm dần, rồi lâu ngày các bạn sẽ tự nhớ được cái quy trình đó, và các bạn sẽ làm sửa chữa một cách bài bản hơn. Rồi để quay lại cái mạch điện này, chúng ta sẽ tiếp tục kiểm tra các cái vấn đề khác của nó. Đầu tiên là chúng ta kiểm tra nguồn cấp rồi. Thứ hai là chúng ta sẽ đo gì, đo tín hiệu chân thạch anh dao động. Thì thực ra thì mình có máy oscillo để đo những cái xung, nhưng mà tại sao mình lại không sử dụng cái máy đo xung oscillo để đo những cái tần số, là bởi vì như thế này. Thì video clip này thì mình để hướng dẫn chung cho tất cả các anh em tham khảo. Chính vì thế mà không phải bạn nào cũng có điều kiện để trang bị những dòng máy đo cái tần số cũng như là cái máy oscillo. Chính vì thế mà mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng những cái gì, những cái công cụ mà chúng ta đang sử dụng thực tế nhất, mà anh em nào mình nghĩ là anh em nào cũng có thể có được và sắm được. Thế còn những bạn nào mà gọi là chuyên nghiệp hơn, cao cấp hơn thì các bạn có thể trang bị đầy đủ những cái máy móc như vậy đó, chứ không phải là mình không có máy, mà mình muốn hướng dẫn các bạn này sửa chữa để mà bạn nào cũng có thể làm được. Từ những cái bạn mà các bạn sau này các bạn làm được rồi thì bạn nào muốn chuyên nghiệp hơn chúng ta đầu tư máy móc. Thế còn mình hướng dẫn các bạn thì bằng những cái gì, những cái dụng cụ thông thuộc nhất như cái đồng hồ vạn năng, cái mỏ hàn đấy, là chúng ta đã là hai cái dụng cụ cơ bản để chúng ta có thể kiểm tra và sửa chữa, và bạn nào cũng có thể trang bị được. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo tín hiệu thạch anh dao động. Chúng ta sẽ đo chân giữa với một trong hai chân hai bên của thạch anh. Một chân có khoảng tầm hơn 2,5V này các bạn này. Rồi một chân có khoảng gì 1V này. Rồi thạch anh dao động còn có tín hiệu như vậy thì chúng ta tạm thời coi thạch anh là tốt, chứ không phải là cứ các bạn thấy là không lên nguồn là các bạn bập vào là thay thạch anh dao động. Khi nó đã có tín hiệu đầy đủ ok, điều đó chứng tỏ là gì, vi xử lý này đang chạy. Nếu tín hiệu chân thạch anh có đầy đủ đấy, thì điều đó chứng tỏ là vi xử lý đang chạy. Khi mà chúng ta có nguồn rồi, có thạch anh dao động rồi mà vi xử lý vẫn không chạy, các bạn lưu ý là chân thạch anh đã có tín hiệu điện áp đầy đủ, thì điều đó chứng tỏ là IC tổng đã làm việc rồi các bạn nhé. Thì các bạn không nên thay thạch anh, chúng ta không nên sửa mò. Đây, khi vi xử lý đã chạy rồi thì các bạn thấy là gì, cái phím bấm này, khi vi xử lý đã có tín hiệu điện áp chân thạch anh tức là nó đang hoạt động, thì cái phím bấm này các bạn đo cũng đã có điện áp luôn này. Các bạn, mình đo cho các bạn xem này, đấy các bạn thấy không, phím bấm auto on off ấy, cái phím mà tắt bật nguồn nó thường là nó gì, nó sẽ chạy trực tiếp vào IC tổng và nó thường có điện áp là 5V. Đấy các bạn thấy không, mình bấm nó sụt này, đấy nhưng mà nó không có gì, không có lên. Như vậy là gì, chúng ta phải nghĩ đến như vậy là gì, vẫn đang bị thiếu cái yếu tố, cái điều kiện cần và đủ để cho vi xử lý làm việc. Và cũng như là mình đã chia sẻ từ các cái video clip trước là cái quy trình sửa chữa kiểm tra một cái ban bệnh mất nguồn của một cái bo mạch của một cái máy bất kỳ thì chúng ta cần thực hiện những cái bước gì. Thì những bạn vào sau mà chúng ta chưa nắm vững được cái đó thì chúng ta sẽ tham khảo lại video clip trước của mình. Thì hôm nay thời lượng nó không có nhiều, mình sẽ không nói lại những vấn đề đó nữa. Rồi chúng ta dần dần thì các bạn làm nhiều thì các bạn sẽ thành thạo và thuộc những cái quy trình căn bản đó. Rồi cái bước tiếp theo chúng ta sẽ kiểm tra, đó là chúng ta sẽ kiểm tra gì, cái tín hiệu. Mình lại rút điện ra, chúng ta sẽ kiểm tra gì, cái tín hiệu
xung ACDS. Tức là gì? Xung ACDS là gì? Mình cũng xin nhắc lại một lần nữa cho các bạn nào chưa nắm được, các bạn hiểu rõ. Xung ACDS thực chất là một cái tín hiệu để giúp vi xử lý này nắm bắt được cái sự tăng giảm của nguồn điện AC. ACDS chính là viết tắt của từ AC detector, tức là gì? Sự tăng giảm của nguồn điện AC. Nó theo dõi cái sự tăng giảm của nguồn điện AC để làm gì? Để nó điều khiển các cái gì? Các cái thiết bị phụ tải mà phải sử dụng đến triac, photo triac để thay đổi tốc độ của nó. Thì ở đây trong cái mạch điều hòa Daikin ấy thì người ta sử dụng cái gì? Người ta sử dụng một con photo triac hay còn gọi là IC quạt đấy. Thì người ta sử dụng con photo triac này để điều khiển cái tốc độ của quạt dàn lạnh. Chính vì nó sử dụng này cho nên người ta cần phải có gì? Cần phải có một cái mạch gọi là mạch xung ACDS. Thì ở đây các bạn để ý trên một cái mạch bao mạch như này thì các bạn thấy là có 2 IC quang, đây một con và đây một con. Đó. Thế thì con nào là con xung làm việc với xung ACDS và con nào là làm việc với IC nguồn? Thì ở đây các bạn để ý con IC quang này nó làm việc gì? Với cái khối nguồn, với cái khối gì? Với cái khối sò nguồn này. Như vậy là IC quang này là IC quang làm việc với IC nguồn, sò nguồn. Còn IC quang này thì các bạn lần mạch, sửa mạch quan trọng nhất là phải lần mạch. Thì các bạn để ý là IC quang này ACDS là các bạn phải đi lần từ nguồn AC chạy vào. Thì các bạn thấy ở đây từ nguồn điện AC cấp ở đây đi qua một cái dây câu, rồi đi qua con chợ này, con chợ 120k này, 120 kΩ này, rồi gì kích vào chân một của IC quang. Và IC quang này là các bạn để ý là gì? Nó chỉ đi qua bấy nhiêu linh kiện thôi, không có diode điếc gì cả. Như vậy đây là một dạng quang AC các bạn nhé. Nếu các bạn nào muốn hiểu rõ hơn thì các bạn hãy tìm hiểu về nó. Còn đây mình chỉ nói qua thôi, mình không có thời gian để nói rõ về từng cái vấn đề một. Nếu mà để nói rõ thì mình phải làm một cái video clip khác, mình sẽ nói rõ cho các bạn hiểu rõ hơn. Rồi, thế thì mình đã lần mạch. Trước khi chúng ta đo đếm chúng ta phải lần mạch xem cái linh kiện nào làm gì và nằm ở đâu, và để chúng ta tiến hành đo đếm. Rồi sau đây mình sẽ cắm điện trở lại và mình sẽ đo tín hiệu xung ACDS xem nó đã có chưa. Đầu tiên các bạn sẽ đo cho mình hai chân ở phía bên cái điện áp DC này. Các bạn thấy là gì? Có khoảng 4V. Có 4V chứng tỏ là gì? Chứng tỏ là IC quang này không làm việc. Vì nguồn cấp 5V mà chỗ này có khoảng 4V, chứng tỏ là IC quang này không làm việc các bạn nhé. Nếu nó làm việc thì điện áp chỗ này nó sẽ bị tụt đi, chứ không bao giờ nó còn khoảng tầm gần bằng nguồn cấp cả. Các bạn hiểu ý không? Tức là nếu IC quang này làm việc thì nó sẽ dẫn xuống mát, thì chắc chắn điện áp nguồn cấp của nó là nguồn cấp 5V ở đây, mà nó dẫn xuống mát thì chắc chắn nó sẽ không bao giờ còn khoảng gần bằng nguồn cấp như vậy. Tức là nó sẽ điện áp của nó sẽ bị sụt. Còn sụt bao nhiêu là tùy thuộc vào thiết kế của từng loại mạch. Rồi tiếp theo bên kia chúng ta sẽ đo. Các bạn thấy này, bên này mình đo, các bạn để ý chân 12 này, mình đo gì? Điện áp DC kim chỉ bung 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 thôi, nhưng mà các bạn muốn đo được nó, các bạn phải đo về thang gì? Xoay chiều. Các bạn thấy chưa? Chúng ta có khoảng gì? 5V xoay chiều. Như vậy là đây là một IC quang xoay chiều chứ không phải IC quang DC các bạn nhé. Rồi, khi các bạn đo được tín hiệu như vậy thì các bạn thấy rằng là gì? Một bên này có gì? 5V, một bên có gần đủ 5V. Điều đó chứng tỏ là IC quang này không làm việc. Rồi, thế thì khi người ta sử dụng IC quang AC như thế này thì các bạn lưu ý, khi chúng ta thay thế thì chúng ta không thể sử dụng con 817 được. Bởi vì các bạn để ý phía trước nó chỉ có mỗi gì? Ngoài nguồn AC đi qua cái dây câu này, rồi đi qua gì? Điện trở 120k, rồi kích vào chân của chân 1 của con IC quang này luôn. Như vậy con IC quang này là IC quang AC, chân 12 của nó là sử hoạt động điện áp AC. Các bạn nhé, chân 12 là hoạt động với điện áp DC. Chính vì thế mà chúng ta sẽ thay thế. Và chúng ta sẽ để ý là này, ở ngay bên cạnh chân 12 này có một con chợ. Nếu mà trong mạch này không thiết kế có diode phía trước thì chắc chắn trong này phải là gì? Phải là IC quang chân 12 có 2 led mắc ngược nhau, tức là chúng ta sẽ đo cả hai chiều đều kim lên. Đó, còn nếu mà chỉ có chợ không thì chắc chắn là người ta sử dụng gì? Nếu có chợ không thì là trong này là IC quang gì? Có 2 led. Còn nếu mà có diode thì trong này người ta sử dụng IC quang là gì? 1 led. Ở đây các bạn thấy là chỉ có điện trở không thôi. Đấy, mà là làm việc với AC như này thì chắc chắn là dùng IC quang có 2 led. IC quang 2 led thì các bạn hay quen thuộc nhất đó là IC PC814. Còn 1 led là PC817.
Rồi sau đây mình sẽ hút cái xê quang này ra và kiểm tra cho các bạn xem là nó có hư hỏng hay không nhá. Rồi mình đã rút điện rồi. Các bạn chú ý là ta phải an toàn khi sửa chữa, tránh tình trạng là mải mê quên sờ và nó giật đấy. Dính một tí các bạn này, dính một tí chân. Rồi sau khi nhấc ra ngoài như này thì các bạn sẽ dùng thang đo 10K, thang đo cao nhất để chúng ta đo. Rồi chúng ta sẽ tiến hành đo. Kim không lên này, kim cũng không lên các bạn này. Đây mình đo lại các bạn xem này, kim không lên này, đảo chiều kim cũng không lên này. Chập đồng hồ nào. Đồng hồ vẫn ok. Rồi chúng ta sẽ đo đầu bên kia này, kim không lên, kim cũng không lên luôn các bạn. Mình đo lại các bạn nhỉ, cả hai chiều kim không lên luôn. Như vậy là con IC quang này bị hư hỏng ở dạng đứt các bạn nhé, đứt led, đứt luôn cả bóng bán dẫn luôn. Như vậy là con IC quang này chết ở dạng đứt các bạn nhé. Rồi ở đây thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn là khi chúng ta thay thế ở cái IC quang ở cái vị trí mà như này thì chúng ta sẽ không thay thế con IC vì đằng mạch chân 12 của nó như mình vừa giới thiệu các bạn thấy là gì, nó làm việc với điện áp AC và không có diode gì cả, thì chắc chắn nó sẽ sử dụng IC quang là gì, IC quang 2 led. Ở đây mình giới thiệu cho các bạn còn IC quang PC814. Đây cho các bạn nhìn nha, PC814 đấy, các bạn nhìn rõ chưa, PC814 nha. Rồi thì mình sẽ đo cho các bạn xem là PC814 ấy, ở cái chân 12 này này thì người ta sẽ sử dụng gì, hai cái con led mắc ngược nhau. Đây mình đo cho các bạn xem này, các bạn sẽ thấy kim lên hai chiều luôn. Đấy, các bạn thấy lên hơn 30 ohm chưa, mình đảo que này cũng thế luôn. Các bạn lưu ý là nếu mà khi các bạn đo, nếu các bạn không có kinh nghiệm ấy, thì các bạn sẽ hiểu nhầm là đo thấy kim lên hai chiều là chết. Nhưng nếu mà các bạn có kinh nghiệm ấy, thì các bạn sẽ nhận ra rằng là gì, mình đảo que đo thì cái chi giá trị điện trở nó vẫn bằng nhau. Bạn thấy là trên 30 này, mình đảo que này cũng vẫn lên trên 30 này. Khi chúng ta đảo que mà giá trị điện trở nó lên bằng nhau thì điều đó chứng tỏ là gì, mà nó lại gì, nó là có điện trở chứ không phải là nó thông, không phải thông kịch kim ở thang X1 như này. Đấy, mà chúng ta đo nó có điện trở thì chứng tỏ là gì, đây là con led kép, hai con mắc ngược chiều nhau cho nên là giá trị điện trở nó giống hệt nhau. Còn nếu mà loại một led mà chúng ta đo mà nó bị dò ấy thì chúng ta sẽ đo, chúng ta sẽ thấy là có một chiều lên nhiều và một chiều gì lên ít, thì như vậy chắc chắn là con led đấy bị dò. Còn nó lên hai chiều mà bằng y xì nhau như này, giá trị lên giống hệt nhau như này thì là không phải bị dò các bạn nhé, mà đây là loại gì, IC quang gì có hai led ở bên trong. Rồi đấy là mình giới thiệu cho các bạn biết, và chúng ta sẽ thay thế con này vào trong bo mạch và chúng ta sẽ kiểm tra tiếp tục cái bo mạch sửa chữa của chúng ta. Ở khi khác có điều kiện thời gian mình sẽ làm video clip để nói rõ cho các bạn về cách hiểu về các cái dòng IC quang và chúng ta nhận dạng nó như thế nào trên cái mạch điện để chúng ta biết được rằng nó sử dụng là IC quang 1 led hay IC quang 2 led. Chúng ta sẽ tiến hành thay thế con IC quang này và các bạn chú ý thay thế đúng chân nhé.
Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn trở lại và chúng ta sẽ kiểm tra xem tín hiệu điện áp ở các vị trí cần thiết nó có thay đổi gì so với trước khi chúng ta sửa không. Sau khi sửa xong thì chúng ta cũng nên kiểm tra như vậy để giúp chúng ta nắm được xem là cái sự so sánh trước khi chúng ta thay và sau khi chúng ta thay nó có thay đổi khác biệt gì không. Rồi mình sẽ cắm điện vào. Các bạn để ý này, chân tín hiệu thạch anh chúng ta lúc đó đo một chân là gì? Hơn 2V. Hơn 1V này các bạn này. Rồi, một chân là gì? Một chân là gì? Hơn 2V. Và một chân là gì? Này là có lớp keo các bạn. Chân thạch anh con này nó có độ lớp keo, cho nên chúng ta phải xoay quay đồng hồ đi. Rồi, có là hơn 1V một tí. Rồi, tín hiệu đèn áp thạch anh vẫn vậy. Và chúng ta sẽ đo nhanh cái tín hiệu gì? Của IC quang ngược kim. Đó, các bạn để ý này. Lúc nãy mình đo ở đây là gì? 4V rưỡi mà bây giờ các bạn thấy là gì? Cái chân 34 này chỉ còn có 1V thôi. Như vậy là IC quang này đã chạy các bạn nhé. Rồi, sau khi nó ok như vậy rồi thì chúng ta sẽ thử bấm điều khiển. Chúng ta bấm nút auto trước. Đây, các bạn thấy là gì? Chúng ta bấm phím auto nó đã chạy được luôn. Rồi. Đây, ánh điện nó hơi sáng thì mình cho các bạn xem là chúng ta sẽ bấm gì. Đấy, chúng ta bấm auto là gì? Chúng ta bấm phím auto là nó chạy luôn. Rồi, mình sẽ bấm điều khiển cho các bạn xem. Đấy, các bạn thấy chưa? Rất chi là đúng bệnh. Khi mà chúng ta nắm được một cái gì kiến thức căn bản rồi thì các bạn sửa chữa mình nghĩ là nó rất là đơn giản thôi, không có vấn đề phức tạp cả. Chúng ta cứ làm tuần tự theo trình tự nguyên lý thiết kế cũng như là cái nguyên lý hoạt động của nó thì nó sẽ ok thôi. Rồi, mạch điện đã chạy ok. Và vừa rồi thì mình đã chia sẻ cho các bạn sửa chữa, hướng dẫn các bạn là cái trình tự chúng ta sửa chữa một cái bài bản, một cái mạch điện và một cái ban bệnh cụ thể, đó là không lên nguồn của máy điều hòa Daikin Mono. Và hiện giờ thì mạch điện đã chạy ok. Vậy mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình và xin chúc tất cả các bạn là thành công. Nếu như các bạn thấy video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là hãy bấm like video cũng như là đăng ký kênh và bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.